Nhìn mấy cái núm nạc này nó lên cũng đều, mà vườn nó cũng nhanh tốt, nhìn cũng đẹp. Từ hôm nông cũng bị bắt đến giờ thì gia đình nhà mình cũng cảm thấy đầm ấm và hạnh phúc hơn. Người thì nó đi thu hoạch thì nó cũng đỡ phải lo lắng, và mình cũng yên tâm hơn. Mà còn chuyện của mình với vợ mình nữa, không biết bà ấy có nói thật hay không. Bà ấy bảo là mình tới ở Con Duyên thì bà ấy sẽ đến bà gây rối. Bà nói thật hay là bà nói để mà dọa mình đấy. Thôi mình cũng chỉ biết là như vậy thôi. Tôi cũng đã nói với bà rồi là chúng ta ít tiền thì chúng ta mua một mảnh đất ở cạnh nhà Sung và Duyên ấy để chúng ta ở. Nhưng mà không nghe, bà lại muốn về thị trấn thì chúng ta đi đâu ra tiền. Bây giờ mà ông mà nói vào trong chỗ con Duyên, chỗ Sung ở, là tôi không muốn vào. Tôi muốn ở ngoài này cho nó quang đãng thoải mái, không sướng hơn là ông à? Nhưng mà ở ngoài thị trấn này đất nó đắt, nó không rẻ được như trong chỗ nhà Sung. Cứ xem miếng đất nào nó phù hợp với chúng ta mua. Thế ông nghĩ ở ngoài thị trấn này nó không sướng hơn à? Mà đi vào trong rừng trong núi, ở trong chỗ con Duyên, chợ thì xa mà lại ở rừng ở núi. Còn đây, ở đây nông sản rất nhiều, chợ thì gần, chúng ta cần mua một cái gì đi rất dễ dàng, gần gũi. Còn con Duyên mà có đi chợ phải một ngày trời mới ra đến chợ ông ạ. Nhưng mà bà ở thị trấn này thì nó tiện như thế, như vậy đấy. Thế nhưng mà bây giờ tiền mình không có thì mình phải chấp nhận ở trong đó thôi. Thôi tôi cũng không có thời gian để mà ở đây tranh cãi với bà đâu. Mà việc bà làm đơn ly hôn đối với tôi thì bà cứ làm đi. Tiền bà không đưa tôi thì bạn cứ giữ đi. Tôi sẽ đến cho Con Duyên ở. Đây, ông cứ thử đi đến nhà con Duyên ở đi, xem là các con nó có chứa đựng ông không. Ông đi đi. Bà đừng có thách tôi. Ông đi đi, ông cứ đi, cứ thử vào đấy xem sao. Cũng là may, lúc nãy mình cũng gặp Sung rồi. Cứ để cho ông có thử xem ông vào trong đấy có ở trụ được không, hay là vẫn phải quay về đây để mà gặp mình, để nói chuyện lại với mình. Ông cứ đi đi nhá. Ông vào nhà con Duyên mà ở nhá. Ông đừng có tới đây mà về mà tìm tôi nhá ông nhá. Bà cứ yên tâm đi, tôi không mời tôi quay lại tìm bà đâu. Vâng, ông đi đi, ông đi đi, đi. Thôi, bây giờ mình cũng phải làm đi. Đứng đây để mà suy nghĩ thì cũng không giải quyết được vấn đề gì. Bà tới đây thì bà vẫn sẽ tới. Còn mình thì mình cũng dứt khoát là sẽ không về với bà ấy, ở nhà cháu trai bà ấy được. Còn bà đến gây rối thì đấy là quyền của bà đó.
Còn nếu như bao giờ mà bà ấy mua được đất thì mình sẽ về ở với bà ấy. Còn bà bây giờ cũng muốn mình về ở nhà cháu trai bà thì dứt khoát không bao giờ mình ở đó, mình sẽ vẫn ở đây. Mà không biết là thằng Long nó bị bắt như vậy thì nó có bị tạm giam đâu không nhỉ? Mình cũng chỉ mong rằng là pháp luật họ sẽ tạm giam nó thật lâu và xử phạt nó thật nặng để mà còn đủ sức răn đe sau này nó có trở về thì nó sẽ trở thành người tốt. Mình cũng thật là uổng công để nuôi dạy thằng Long từ ngày đến giờ mà nó cũng lại vi phạm hết lần nọ lần kia. Mình cũng đã tha thứ cho nó nhiều lần rồi nhưng mà nó cũng không thay đổi được. Nhưng mà thôi, mình và nó cũng cắt đứt rồi, không còn tình nghĩa gì nữa, mình cũng không nhắc tới chuyện đó nữa. Tôi mở hàng phóng thực luôn. Đấy, bắt cửa hàng cho ngay.
Đây rồi, Long đây rồi. Hôm nay con về là cho xuống huyện để mà xử lý công việc. Long đâu rồi mà lâu thế vậy? Buộc cho gà tôi à? Long ra đây. Long đã gây rất nhiều chuyện với nhà Duyên rồi, mà vào thời gian vừa rồi lại còn có cái hình vi là tống tiền của Duyên. Chúng tôi đã bắt tạm giam Long ít ngày rồi. Hôm nay chúng tôi giải Long lên cấp trên để còn giải quyết nữa. Rồi tôi có phải đi tù không phải bộ? Cái đấy là phải dựa theo pháp luật. Việc đi tù hay không còn phải dựa trên pháp luật, theo pháp luật. Chúng tôi ở đây chỉ có quyền giữ trật tự và bắt tạm giam cậu thôi. Vâng. Thưa cán bộ là tôi cũng đã biết lỗi và biết tội của tôi rồi. Có cách nào để cho tôi sửa lại và giảm nhẹ tội cho tôi không ạ? Cậu vi phạm rất nhiều lần rồi. Đợt này nó lại còn nặng hơn nữa là thấy có cái hành vi có vẻ tống tiền với cô Duyên, thì cái này còn phải dựa theo pháp luật. Bây giờ cậu về vệ sinh phía sau, chờ lệnh của tôi sẽ điều động xe sẽ chở cậu lên cấp trên nhé. Cậu đi. Đã bao nhiêu lần vi phạm rồi, lần này là còn nặng hơn. Đây còn mấy đối tượng này nữa. Hôm nay phải cho trinh sát cũng vậy theo dõi chặt chương này. Đây còn 3-4 đối tượng nữa đây nữa này. Chiều nay phải cho các đồng chí trinh sát bám theo những đối tượng này hay gây rối trật tự trong khu vực đây. Bây giờ chỉ chờ chỉ thị cấp trên thôi, phải bắt mấy đối tượng này. Một khi là mình phải bỏ trốn khỏi đây thôi. Nếu mà để công an đưa mình lên tuyến trên như vậy, mình lại càng không có cơ hội để bỏ trốn nữa. Chỗ này không được. À đây rồi, mai có cái bảng mình sẽ giải quân cơn dạo này. Mà không được, mình đang mặc áo phạm nhân như này ra ngoài sợ công an lại nhìn thấy và lại đuổi theo mình nữa. À đây rồi, mình sẽ lấy chút chiếc áo này để mình mặc. Mình phải trốn vào trong khu rừng sâu để hơn một thời gian đó. Đến giờ rồi, xe cũng gần đến nơi rồi, đến phía sau áp sát Long đi trên và những công việc nữa. Cậu Long đâu? Long ơi, cậu Long. Ô, đâu rồi nhỉ? Long đâu? Long ơi. Long! Long ơi! Đâu rồi nhỉ? Long bỏ trốn vào đâu rồi? Ôi Long ơi! Như là cái bàn này chúng ta sẽ nhảy lên đây. Long ơi! Mình bảo Long giải Long lên cấp trên, cậu ta sợ quá, cho nên là Long bỏ trốn rồi. Thôi thế này phải báo cáo lên cấp trên để xin chỉ thị thôi. Alo! Long bỏ trốn khỏi địa bàn rồi, báo cáo đồng chí, xin chỉ thị của đồng chí nhé. Thôi, bây giờ cũng về nghỉ ngơi một lát, bây giờ cũng trưa rồi. Còn đâu thì chiều lại xới tiếp. Nhà cháu nó cũng làm nhiều ruộng quá.
Thế thì thôi mình ở nhà mình chả làm gì. Thỉnh thoảng ra đây mình làm đỡ giúp cháu cho nó khỏi vất vả. Nhà cháu đây á, việc nó rất đầy ra. Thế mà ông không muốn ở nhà. Ông lúc nào tư tưởng cũng muốn vào chỗ vợ chồng nhà cái Duyên. Vào trong đấy thì nó có việc gì đâu, chúng nó cũng phải đi làm. Mà ông còn lười, ông không muốn làm ăn gì cả. Nói ông không nghe. Mà ông ấy á, vào trong đó thì vợ chồng nó làm gì có việc. Chồng nó đi làm, vợ suốt ngày đi thu hoạch. Ở trong trang trại có gì để mà trông. Nói thì không nghe. Hôm qua mình nhờ Sung không đồng ý cho ông ấy ở. Nhưng không biết là Sung nó có giúp cho mình không nhỉ? Không biết là nhà ai dòng bạch đàn ở đây mà nhìn thẳng đều đẹp quá nhỉ? À, Duyên à, con đi đâu đấy? Mẹ, con đi thu hoạch về ạ? Mẹ đang làm gì vậy? Mẹ đi sới ngô cho cháu của mẹ đây. Thế là mẹ bảo trưa rồi mẹ về mà. Cũng là rất may hôm nay mẹ gặp con ở đây. Mẹ có chuyện muốn nói. Có chuyện gì về mẹ? Hôm mà mẹ vào trong trang trại của con á, thì mẹ muốn đón bố con về. Thế mẹ cũng có nói dấu Sung với bố con là mẹ bảo con thu hoạch ở ngoài cánh đồng thị trấn. Nên mẹ cũng áy náy trong lòng quá. Nhưng có gì con cũng bỏ lỗi cho mẹ nhé. Không sao đâu mẹ. Bây giờ mọi chuyện cũng đã qua rồi, con cũng không muốn nhắc tới nữa. Nhưng con cũng chỉ muốn nhắc nhở mẹ rằng lần sau mẹ làm gì cũng phải nói thật, đừng nói dối như vậy. Mẹ có biết rằng ngày hôm đó con cũng phải gặp hoạn nạn, con cũng rất cần người đến để giúp đỡ con. Vậy mà mẹ lại nói dối anh Sung và bố con như vậy. Nếu anh Sung mà tin lời của mẹ thì chắc vì con được đứng ở đây ạ? Thôi con ạ, con thông cảm cho mẹ nhé. Thì chỉ vì bố con, mẹ muốn đón bố con về thì mẹ nói như vậy thôi con ạ. Ngay sau khi anh Sung cứu con về, mẹ có biết rằng sau khi con nghe được chuyện mẹ nói dối bố con và anh ấy, con cảm thấy rất giận mẹ không ạ? Cũng là may, con cũng không sao. Nếu con có xảy ra sự gì thì đúng là mẹ cũng rất là ân hận con ạ. Bây giờ mẹ muốn có chuyện muốn nói với con. Có chuyện gì vậy mẹ? Mẹ cứ nói đi ạ. Bố con có ở trong đấy với các con không? Hôm qua bố con cũng đã chuyển tới nhà con. Bố con nói rằng bố cũng đã quyết định ở cùng với vợ chồng con rồi đấy mẹ. Mẹ cũng không làm khó gì các con đâu. Mẹ cũng mong các con động viên bố về chung sống cùng với mẹ. Đây là việc riêng của bố và mẹ. Vợ chồng con cũng không dám tham gia nhiều vào đâu ạ. Nhưng sau khi con nghe bố con kể về hoàn cảnh của bố con khi ở cùng với cháu trai của mẹ, thì con nghĩ rằng mẹ nên để cho bố con ở cùng với vợ chồng con là tốt nhất ạ. Không được đâu con ạ. Sao vậy mẹ? Ông ấy ở trong đó để làm gì? Các con cứ bảo ông về với mẹ. Mà ông ở trong đó chỉ đem cái gánh nặng cho các con thôi. Không sao đâu mẹ ạ, mẹ đừng nói như vậy. Nhưng hoàn cảnh của bố như vậy, cháu trai của mẹ cũng không hài lòng khi bố ở đó. Thì tốt nhất mẹ cứ để bố ở cùng với con đi. Mẹ đừng có bắt buộc bố phải làm theo ý của mẹ ạ. Con đừng nghĩ xấu về cháu của mẹ. Đây mẹ cũng chỉ muốn bố về ở với mẹ để mua đất, làm nhà ở đây để vợ chồng dựa vào nhau. Nhưng bố con không muốn ở đây mà bố con cứ muốn vào với các con. Hay các con xúi giục bố. Không có chuyện đó đâu mẹ ạ, mẹ đừng nói như vậy. Oan vợ chồng con ạ. Mẹ nói không sai đâu. Ông ấy phải có lý do. Lúc nào tư tưởng ông cũng ở với các con đấy. Chuyện này thì mẹ phải hỏi lại bố. Chứ tại sao mẹ lại nói con như vậy à? Mẹ cứ nói như vậy. Thế đã khi nào mẹ dành thời gian để ngồi tâm sự với bố con, để hỏi xem cảm xúc của bố con như thế nào khi ở cùng với cháu trai của mẹ chưa ạ? Cháu trai của mẹ đối xử với bố con là rất tốt. Nhưng mà hôm bố con đưa Long về á, không được lời ý kiến của cháu trai thì cháu trai mới đối vậy thôi. Thế còn địa vị như con mà bố con đưa về như thế thì con đối xử như thế nào? Việc bố con đưa anh Long tới nhà cháu trai của mẹ ở như vậy là sai.
Nhưng không vì lý do đó mà cháu trai của mẹ lại muốn đuổi bố con đi ra khỏi đó. Con nghĩ như vậy cũng không nên đâu ạ. Con ạ, cũng không phải đâu. Cháu trai mẹ không đuổi đâu. Ông lấy lý do thế để ông vào với lại các con, ở với các con thôi. Thế tại sao bố con lại nói như vậy? Bố con nói rằng cháu trai của mẹ có ý muốn đuổi bố ra khỏi nhà của anh ấy lúc không có mặt mẹ ở đó. Liệu mẹ có biết chuyện đó không ạ? Không có chuyện đó đâu con ạ. Ông ấy nói dối thôi. Trước bà ở với mẹ, với cháu trai mẹ thì không có cái chuyện đó đâu. Vậy con cũng chưa hiểu được mọi chuyện đâu. Chuyện này là chuyện riêng của bố mẹ nên con cũng không dám tham gia gì đâu ạ. Thôi, bây giờ cũng muộn rồi. Thôi con về trong đó, con cũng chuyển lời cho bố con. Mẹ cũng muốn bố là về ở với mẹ thôi. Con cái việc đấy con có làm được không? Việc này mẹ cứ yên tâm đi, con sẽ chuyển lời tới cho bố. Bây giờ cũng muộn rồi, con cũng phải về đây. Mẹ cứ đi về đi ạ. Con nhớ về trong đó, con trả lời của mẹ cho ông ấy. Nếu ông ấy mà không về á, là không xong với mẹ đâu. Vâng, chuyện này mẹ cứ yên tâm, con sẽ chuyển lời với bố ạ. Bây giờ con cũng phải về đây. Con chào mẹ ạ. Thế con về nhé. Vâng. Sao những gì mẹ nói với mình và bố nói với mình nó lại mâu thuẫn với nhau như vậy nhỉ? Ai vậy? Đi đâu mà vội vàng mà nút thế? Cô cho cháu xin lỗi ạ. Sao lại vội thế nhỉ? May quá mà ta không nhận ra mình phải trốn càng xa càng tốt. Ai mà mình nhìn thấy hình dáng, nghe giọng thấy quen ấy, mà mình lại không nhớ ra là ai. Thôi, việc này cũng kệ họ đi. Việc này cũng không liên quan đến mình. Thôi, mình cũng đi về thôi. Mình cũng về thôi. Cả các cháu đang đợi cơm ở nhà. Đấy. Nhìn thấy con gà này nó cũng khỏe mạnh mà nó cũng đẹp. Ở đây thì nó mát mẻ, cũng nhanh lớn này. Với từ khi mình làm được cái ao tới giờ thì nó cũng sẵn nước để mà tưới. Ngan được vịt nó cũng có nước để nó tắm. Chứ không thì cái cây này cũng vất vả lắm. Bây giờ mình trồng như này một thời gian nữa thì tất cả cái số cây vào hàn như này nó sẽ tốt xanh như đằng kia. Nhìn cả vườn nó như kia thì sẽ rất là đẹp.
mình chối thế là đủ rồi, không mình tạo cái nào. Đấy, rơi lượng về đến đây rồi. Như nào? Con đi thu hoạch về à? Ủa ạ, con đi thu hoạch về rồi ạ. Đưa con đi thu hoạch thì mà sao bố nhìn sắc mặt của con vẻ buồn vậy? Không có chuyện gì đâu bố ạ. Con đi cất đồ đã ạ. Không có chuyện gì hay là con mệt? Không phải con mệt đâu, mà lúc con đi thu hoạch về con có gặp mẹ đây bố ạ. Thế mẹ con nói chuyện gì với con mà khiến con buồn vậy? Vẫn là chuyện của bố và mẹ thôi. Mẹ vẫn muốn bố quay trở về đó sống cùng với mẹ ở nhà cháu trai của mẹ đấy ạ. Bố cũng đã nói với mẹ con rồi là bố không ở đó nữa. Bố sẽ quyết định là về đây ở cùng với các con mà. Nhưng mọi chuyện cũng không đơn giản là bố quyết định mà được đâu ạ. Bố và mẹ cũng là vợ chồng của nhau. Làm việc gì thì cũng phải có sự bàn bạc và đồng ý thì mọi việc mới suôn sẻ được. Chứ bố và mẹ vẫn bất đồng quan điểm như vậy thì mọi chuyện cũng không thể giải quyết được đâu ạ. Nhưng mà bố cũng đã nói với mẹ con rồi là bao giờ mà mẹ con mua được mảnh đất khác để dựng một ngôi nhà lên đó thì bố sẽ về ở cùng với mẹ con mà. Thật ra thì bố và mẹ cũng đã tìm được một mảnh đất ở ngoài đó rồi. Thế nhưng mà giá nó hơi cao. Nếu như mà bố và mẹ mua mảnh đất đó thì lại không có tiền mà làm nhà. Thì bố cũng đã nói với mẹ con là vào trong này mà mua một mảnh đất ở trong này thì cũng vừa mua được đất vừa làm được nhà mà vẫn còn vốn để mà làm ăn. Nhưng mà mẹ con không nghe, mẹ vẫn quyết định là ở ngoài thị trấn. Vậy à bố? Ừ. Mẹ con muốn ở thị trấn thì cũng đúng thôi. Bởi vì ở trong rừng như con ở đây thì cũng là vùng sâu vùng xa, mọi thứ đều không thuận tiện. Còn ở ngoài thành phố thì cái gì cũng có, nên mẹ con muốn ở đó thì cũng tốt. Nhưng điều kiện kinh tế không cho phép thì mình cũng không thể cố gắng như vậy được đâu ạ. Bố cũng nói với mẹ con như vậy rồi, nhưng mà mẹ con cũng không nghe. Con nói ra những điều đó, con cũng rất mong bố thông cảm cho con. Nhưng mẹ con cũng nhờ con chuyển lời của mẹ tới bố để cho bố biết thôi ạ. Chuyện đó thì bố cũng biết rồi. Con cũng không phải lo lắng cho bố nhiều đâu. Bố chờ khi nào bà tới đây thì bố cũng sẽ giải thích cho bà hiểu thôi. Vâng, chuyện của bố mẹ con cũng mong bố mẹ giải quyết thật êm đềm. Mọi chuyện thì cũng sẽ giải quyết tốt đẹp thôi ạ. Thôi, bây giờ con cũng vừa đi thu hoạch về thì con cũng mỏi rồi. Thì con đi vào trong nhà con nghỉ ngơi một lát đi. Bố quét cái sân xong thì chúng ta ăn cơm. Vâng ạ. Mình cũng về nói chuyện với bố theo lời của mẹ rồi. Nhưng tại sao bố và mẹ lại có những ý kiến trái chiều nhau như vậy? Không biết có giải quyết được vấn đề không nhỉ? Bây giờ bố vẫn quyết định không về đó với mẹ. Nỡ mẹ tới đây mẹ lại gây sự mà anh Sung lại vô tình về nhà và biết được. Không biết anh ấy có để cho bố ở đây không nhỉ? Thời gian vừa rồi ở nhà mình cũng đã xảy ra quá nhiều chuyện, cũng khó khăn lắm, cũng mới giải quyết được. Bây giờ lại thêm chuyện rắc rối của bố và mẹ nữa.
mình cũng không dám tham gia nhiều. Thôi, cứ để cho bố và mẹ quyết định vậy. Bây giờ mình cũng phải đứng dậy để đi lấy mâm và bát để sắp cơm để chuẩn bị ăn thôi. Bố rửa tay để ăn cơm nhỉ?